Hello anh em. Thì video hôm nay mình sẽ giới thiệu anh em một cái tool tối ưu hóa Windows All-in-One. Thì cái tool này dành cho những ai mà mới cài lại Win ý, thì mình cần tối ưu hóa Windows sao cho nhẹ và mượt nhất ý. Thì cái tool này tên là Windows Utility. Để anh em gõ cho mình cái chữ Win Utility ở đây này. Sau anh em vào cái trang GitHub này. Anh em kéo xuống tìm cái dòng code này đây, cái dòng code này này, anh em copy cái dòng code đấy nhá, sau rồi chạy cái terminal hoặc là PowerShell này, đây nó ghi ở đây này, thì mình sẽ chạy PowerShell nhé, chạy cái quyền quản trị nhá, run as administrator này. Và sau mình paste vào thôi, Ctrl V vào thôi, Enter này. Đây, cái tool này nó hiện lên rồi. Thì đầu tiên ý, thì là cái mục install này. Install này là cái mục mà nó giúp anh em cài các cái phần mềm nhanh chóng. Kiểu như anh em mới cài lại Win đúng không? Thì anh em cần những cái phần mềm nào mà kiểu quan trọng anh em có thể cài trong này luôn được này, tích các cái ô cần thiết này. Đấy, ví dụ như là Chrome này, đấy, hay là có Zoom này, đấy, Viber này hay là gì đấy, anh em có thể cài rất nhiều phần mềm ở đây. Thì đại khái là cái phần mềm, cái này nó chỉ là tổng hợp lại thôi, chứ nó không phải là nó kiểu như là cái gì nó quá cao siêu đâu, nó tổng hợp lại để cho anh em cài phần mềm nhanh hơn thôi. Đấy. Thì cái mục này mình sẽ bỏ qua nhé, vì cái này là cài phần mềm thôi, còn không phải là cái để tối ưu hóa. Tiếp theo anh em sang cái mục TOEIC này, ấn vào mục TOEIC này. Thì cái mục TOEIC này nó sẽ có rất nhiều những cái option tối ưu hóa. Thì thông thường ấy, cái tool này nó cũng recommend anh em là ấn cái standard này thôi này. Anh em chọn cái standard này, còn là minimal, hai cái này thôi. Minimal là cái tối thiểu, còn cái standard là bình thường ấy. Thì sau khi mình ấn cái này xong ấy, thì nó sẽ tích những cái ô mà kiểu cần thiết ấy. Thì ở đây nó có cả cái disable hibernation là hibernate, cái tính năng ngủ đông ấy. Thì cái tính năng ngủ đông này nó tốn rất nhiều dung lượng ổ cứng, nên là mình cũng đã làm những cái video về nó rồi, đại khái là cũng nên tích vào ô này luôn này. Đấy. Hoặc là anh em có thể ấn vào cái remote widget này nếu mà anh em không dùng cái widget ấy, như là cái widget thời tiết ở cái góc bên trái màn hình này. Mình thì mình tắt rồi nên là nó không có ở đây thôi. Đấy, mình sẽ tích vào ô này luôn. Đấy, sau đó mình ấn vào run TOEIC này và nó sẽ chạy. Đấy. Ví dụ như mình thì mình không cần cái điểm khôi phục chẳng hạn, thì mình có thể bỏ tích cái ô điểm khôi phục này đi, bởi vì nó cũng tốn dung lượng ổ cứng ấy. Mà mình thì mình không sử dụng cái này để restore, thì mình có thể bỏ tích ô này đi chẳng hạn. Đấy, xong mình ấn run TOEIC thôi. Đấy, và cái lệnh nó sẽ thực thi đây này. Đấy. Nếu mà anh em cảm thấy mà sợ bị lỗi hay gì đấy, anh em có thể ấn tích vào ô này để tạo điểm khôi phục. Nếu mà ví dụ nó có lỗi chẳng hạn thì mình có thể dùng cái điểm này để khôi phục. Nhưng mà thông thường cái này sẽ không lỗi đâu, bởi vì là mấy cái này rất là cơ bản thôi. Cái Advanced TOEIC này nó mới là cái cảnh báo này, đây nó ghi là caution này. Đại khái là những cái này nó sẽ kiểu như là nó nâng cao ấy, nó kiểu nó can thiệp sâu vào hệ thống ấy. Thì những cái bộ máy tính mà sử dụng lâu ấy, mà tích vào ô này ấy, thì có thể sẽ bị lỗi màn hình xanh. Đấy, nếu mà nó can thiệp sâu vào hệ thống có thể bị lỗi màn hình xanh, tùy trường hợp thôi. Nhưng mà ví dụ mình thì mình không bị, bởi vì máy của mình nó rất là lành. Thì mình có thể, nếu mình có một cái mẹo cho anh em là anh em nên tích vào từng ô một thôi, tích vào từng ô một trong chỗ này thôi, xong anh em ấn run TOEIC này. Đấy, sau khi chạy xong này đấy, thì anh em ấn tích vào từng ô một này này. Đấy. Còn trường hợp mà anh em nào mà không hiểu về cái điểm, những cái ô mà mình đang tối ưu ý, thì mình ấn cái dấu hỏi chấm này. Thì anh em không hiểu cái gì thì anh em cứ ấn vào cái dấu hỏi chấm này thôi này. Đấy, ấn vào dấu hỏi chấm này nhá, thì nó sẽ ra cái dòng mô tả ở đấy. Đây ví dụ như là cái Microsoft Copilot thì nó sẽ có mô tả chỗ cầm code như này này. Đấy. Hoặc là ngoài ra thì ở đây sẽ có một số các cái customize cái
trải nghiệm Windows ấy, có thể mình ví dụ là mình không dùng Bing Search chẳng hạn. Đấy, mình không dùng Bing Search thì mình có thể off cái Bing Search đi này. Đấy. Ví dụ mình dùng DuckTales for Windows thì mình bật cái này lên chẳng hạn đấy. Sau khi chạy xong cái này ấy, mà ví dụ mà anh em mà muốn quay trở lại cái trạng thái trước ấy, mà ý là muốn khôi phục lại cái mà mình vừa mới thao tác ấy, thì anh em ấn vào nút Undo Selected TOEIC này, tức là mình chọn những cái mà TOEIC mà mình đã thực thi rồi ấy. Đấy, xong mình ấn Undo và nó sẽ hoàn tác lại những cái mà nó vừa mới chạy. Đây là ví dụ là mình dừng ở đây, cái này nó set hết rồi đúng không? Bây giờ mình tích ở những cái ô này đúng không? Mình ấn Undo Selected TOEIC này. Đấy, bây giờ mình sẽ xem nó chạy nhá. Đây nó sẽ chạy lại những cái mà mình vừa mới thao tác. Đấy, thì trong trường hợp mà nếu mà anh em mà có gặp lỗi thì anh em có thể quay trở lại cái phần mềm này để undo cái TOEIC mà mình đã chạy nhé. Thì đối với những cái trường hợp mà anh em dùng cái Advanced TOEIC này thì anh em chạy từng cái một thôi. Đấy, khi mà anh em chạy từng cái một như thế mà anh em thấy lỗi ở đâu ấy, thì anh em chỉ cần ấn đúng một cái mình vừa mới chạy, xong rồi ấn undo là nó sẽ khôi phục lại cái mà anh em vừa bị lỗi. Rồi cuối cùng là cái tool này nó cũng chạy xong rồi. Đây thì mình đây nó ghi là TOEIC finished này. Đấy. Ngoài ra thì cái tool này ấy, nó cũng sẽ có một cái tích hợp, một cái tool tích hợp ngăn chặn những cái dịch vụ của Microsoft gửi dữ liệu về cho Microsoft ấy. Thì ở đây nó có gọi là run OO setup Win 10 này. Anh em mở cái này lên nhé. Thì cái tool này ấy, thì nó sẽ kiểu như là đây là nó ghi là vô hiệu hóa gì nhỉ, khởi động như quảng cáo hay là gì đây này. Đấy thì đây là tích là recommended là yes rồi, nhưng mình đã tích ở cái ô này rồi. Thì những cái nào mà recommend ấy, thì anh em có thể là làm theo những cái recommend này này. Đấy, ví dụ như là nó recommend mình yes thì mình sẽ ấn này lên này. Nó ghi là mình sẽ phải tạo một cái điểm restore point, thì mình có thể ấn yes để tạo cái điểm khôi phục này. Đấy. Thì nếu mà anh em mà dùng cái này thì nên ấn yes để tạo điểm khôi phục. Mình thì mình không dùng điểm khôi phục nên mình ấn no thôi, mình không. Đấy, mình không dùng điểm khôi phục thì mình ấn no thôi. Limited này, disable app notification này. Ví dụ anh em không muốn có thông báo thì có thể tích vào ô này, nhưng mà mình khuyên anh em là không nên tích vào ô này. Đấy, mấy cái mục báo vàng này làm không, trường hợp kiểu như là có thể tích được hoặc là không ấy, tùy theo từng người ấy, từng đối tượng ấy. Không phải là ai cũng nên tích cái này đâu. Đấy, những cái nào mà mình nó ghi là yes thì mình nên tích vào ô đấy. Mà mình cũng nên đọc cái phần mô tả của nó, ghi là Discover Storage Killbox History để đại khái làm cái lịch sử gì đấy, lịch sử của cái bảng cái bảng truy xuất ấy, truy xuất dữ liệu đấy. Ví dụ là Disable Access Account Information là cái quyền truy cập vào cái tài khoản của anh em này. Đấy, ví dụ một số cái tính năng mà nó recommend đây này thì anh em nó ghi là yes đây này thì anh em cứ ấn tích theo cái nó thôi. Đấy, có rất nhiều những cái đấy, Microsoft Edge này là ví dụ như là mình không dùng Microsoft Edge thì mình tích full ô này luôn được này. Đấy. Thì sau đó mình sẽ ấn vào cái nút Action này và chọn vào mục Apply Only Recommended Setting này. Đấy thì mình cũng có thể là nó sẽ apply tất cả những cái yes đây này. Đấy. Sau khi mà tích xong những cái ô này, anh em nhớ khởi động lại máy tính nhé. Đấy, tắt cái này đi xong khởi động lại máy tính là xong. Tiếp đến là mình sẽ sang cái mục config này. Cái mục config này đại khái là nó sẽ có những cái feature kiểu như là tính năng ấy. Tính năng nhiều, ví dụ mình có thể disable legacy F8 boot recovery. Đại khái là ngày xưa thì có một cái boot menu, ấn nút F8 ấy, nó sẽ ra cái boot này thì mình có thể disable đi này, hay là mình enable cái gì là delete child backup task, hay là gì này, enable legacy boot. Đại khái là hai cái này thì nó đối nghịch nhau này. Đấy, một cái là enable, một cái là disable này. Đấy, một số tính năng ở feature ở đây. Cái mục fixed này đại khái là mình có thể là reset network và reset Windows update. Đại khái là nó khôi phục lại cái tính năng nó bị lỗi. Nếu mà bị lỗi có thể fix ở đây luôn này. Đấy.
Legacy Windows Panel đại khái là những cái tính năng cũ của Windows 7 cái gì đấy. Ví dụ như Printer Panel là Control Panel. Control Panel là cái kiểu cái này này đấy, có trên cái này này. Time and Date cũ này, hay là Windows Restore cũ này đấy. Đây là Legacy là mấy cái cũ của Windows 7 hay là Windows 8 rồi đấy. Cái này là PowerShell mới này, PowerShell 7 cộng only là kiểu nó cũng là PowerShell nhưng mà nó phiên bản mới hơn đấy. Còn Remote Access này đại khái là cái gì đấy liên quan đến server, cái này mình không dùng này. Tiếp theo đến tab Update này. Tab Update này thì đại khái là anh em có thể là custom cái Windows Update của mình nhá. Ví dụ như là mình có thể setting default của Windows Update này, hay là security setting, đại khái là nó ghi là feature update delay, đại khái là mình có thể ngăn chặn cái Windows update trong 365 ngày này đấy, ví dụ thế. Hoặc là disable all update là đại khái là đây nó ghi là không khuyến nghị này, đại khái là mình vô hiệu hóa toàn bộ update luôn đấy, thì mình ấn ở đây cũng được, cũng rất là hay. Còn cái mục cuối cùng là cái mục tạo cái gọi là cái USB cái Win ấy, thì anh em có thể tải cái phiên bản Windows từ chính Microsoft nữa, nhưng mà bên này họ sẽ tinh chỉnh cho mình một chút. Đại khái là cái Windows ấy, phiên bản này sẽ nhẹ hơn, nó sẽ tối ưu hiệu năng hơn. Đại khái là nó sẽ tắt bớt những cái tính năng thừa thãi của Windows đi, để cho cái phiên bản cái Win của mình nó nhẹ nhất ấy, nó nhẹ và nó tinh gọn nhất. Thì cái này anh em có thể đấy, ví dụ tạo một cái USB, anh có thể cắm cái USB vào, xong rồi ấn chọn USB đấy, xong rồi mở cái trình download của Microsoft lên đấy, xong đó mình tải về cái USB đấy thôi là xong không. Tính năng AI này nó nhiều khi mình không sử dụng đến ý. Cái thứ hai là đối với một số CPU mà đời thấp ấy, thì những tính năng AI này không sử dụng được luôn, mà nó mặc định nó luôn có sẵn như Windows, làm cho máy tính em bị chậm. Và rất nhiều người dùng đã phản ánh cái tính năng này rồi, nó bị chậm, nó chậm hệ thống đi hẳn ấy, và tốn nhiều RAM nữa, tốn nhiều tiến trình của CPU. Thì anh em nên tắt các tính năng AI nếu mà anh em không sử dụng. Thì AI của trên Windows thì không được, nói chung là không ngon đâu. Thì anh em nên tắt bớt tính năng đi. Thì anh vào cho mình Chrome nữa, anh mở cho mình Chrome lên, sau đó gõ cho mình cái là Remote Windows AI này. Anh em gõ cái dòng Remote Windows AI này, anh em mở cái trang đầu tiên lên nhé, GitHub này. Đấy, anh em kéo xuống này, tìm cho mình cái mục là Run with UI này. Đấy, anh em copy cái dòng lệnh này, sau đó thì anh em mở PowerShell lên nữa, anh em mở PowerShell với quyền quản trị luôn cho anh em dán cái dòng lệnh vừa nãy. Đấy, anh em enter nhé. Ở đây thì nó có tích cái tính năng AI mà nó sẽ xóa này, xóa cái read key này, AI package install có Bilot này, AI app package này, recall này, AI CBS này, AI file này, hidden AI component này, notepad này, remote recall task. Đại khái là khi mà nó xóa AI đi rồi, nó cũng ngăn chặn AI cài vào máy tính của mình nữa, lại còn rất nhiều tính năng khác nữa. Đấy, xong anh em ấn apply để nó chạy nhá, apply để nó thực thi này. Cái này nó sẽ chạy trong khoảng 10 đến 15 phút. Thì anh em có thể làm những cái việc mà anh em thích thôi, em có thể lướt web và chơi game tùy anh em. Đấy. Rồi sau khi nó chạy hoàn tất thì anh em ấn yes thì nó sẽ khởi động lại máy tính nhá. Nếu mà anh em mà vẫn muốn dùng thì anh em ấn no, anh em khởi động lại máy tính sau cũng được. Còn video đến đây thôi. Nếu mà anh em cảm thấy video này hay và hữu ích thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn anh em. Bye bye.